Hello hello, Sa đã quay trở lại cùng chị em mình rồi đây. Sau bao nhiêu video về song Mỹ thì hôm nay Sa quyết định sẽ đổi gió bằng một dòng song teen Hàn Quốc. Bộ song Kiss My Teen Moss này đến từ thương hiệu Nature Republic. Sa mua đã khá lâu rồi nhưng mà đến hôm nay mới làm swatch và review. Hộp song bằng kim loại sang chảnh, có tận 2 tầng bao gồm 6 thỏi song. Bao bì song đẹp rồi nhưng mà mút song cũng khá là tiện dụng khi mà có đầu nhọn lẫn lỗ khoét thông minh điều tiết lượng song. Son có dạng tin moss là kết cấu son tin khiến Sa tâm đắc nhất. Tin moss không những khiến son xốp mềm mịn ẩm trên môi mà còn giúp son lên màu chuẩn nhất, cố định tốt nhất và bám cực lâu. Màu son số 1 red là một màu đỏ thuần khiết khi mà mọi người tô cả môi. Tô lòng môi thì son sẽ ngả chút cam hoặc là chút hồng tùy sắc tố của bạn. Tuy nhiên, khi mà son trôi đi thì Sa thấy lớp màu đọng lại là lớp màu hồng đó. Son trong set Sa mua là thỏi mini với thể tích 1.5g cho mỗi thỏi. Hãng đang bán giá set son này với mức giá đang sale là 21.000 won. Chọn mua full size 4.5g thì giá mỗi thỏi sẽ là 10.000 won đó. Đây là mức giá bình dân thôi à. Mọi người có nhận ra là môi Sa sưng căng ẩn hồng lên không? Sa cũng không hiểu vì sao chỉ mới swatch một màu thôi mà lớp màu tint bám chặt lắm luôn. Độ bám tint của bạn son này thật là quá khủng. Màu son số 2 orange là sắc canh tươi. Sa thì không hiểu tại sao tạp chí Allure lại chọn màu son này chiến thắng giải Beauty and Style năm 2017 nữa. Chứ Sa thì thấy nó kén da vô cùng, nếu da bạn ngâm thì Sa không khuyến khích màu son này đâu. Tạm biệt những màu son cơ bản đi, vì bốn màu son còn lại trong set son này là những màu cực kỳ trendy. Sắc son Brick Red số 5 này khiến Sa đổ đứa đường ngay khi chỉ vừa quẹt ra tay. Màu đỏ gạch vừa phải này quá là đẹp luôn, dùng kiểu nào cũng đẹp. Màu son này không kén da, cũng không hạn chế dịp sử dụng đâu. Điểm cộng là chất son xốp, cực ngước, đều màu. Dù màu có tươi hay là màu trầm, màu đậm hay nhạt thì lớp màu son cũng rất là mịn đẹp. Son thơm mùi hoa, sang trọng và khá là dễ chịu. Có một sự khác biệt mà chị em mình cần lưu ý, đó là vỏ son trong set mini này sẽ trùng với màu son bên trong. Nhưng thỏi son full size thì vỏ chỉ trắng tinh thôi, hơi đáng tiếc nhỉ. Môi Sa đã bị tint bám màu ẩn hồng rõ quá cho nên là swatch màu son Mocha Rose không được rõ màu lắm. Sa xin lỗi mọi người nhiều. Chính xác mà nói thì sắc son số 8 Mocha Rose sẽ là màu son cam đất đó. Tuy thời thượng nhưng mà màu son này Sa thấy có vẻ là hơi sáng và sẽ không hợp cho các bạn da ngâm đâu. Với bộ son này thì Sa rating nhất hai màu số 5 và số 10 cho các bạn da ngâm đó. Độ bám của dòng son Mustin của Nature Republic siêu khủng. Độ bám này làm Sa nhớ tới dòng son In của Peripera. Nhưng Peripera dòng son tinh nước mới bám lâu chứ dòng Airy cũng không bằng bản tinh mousse này đâu. Độ bám cũng vậy nên Sa cũng không biết đây là ưu điểm hay là khuyết điểm của bộ son luôn. Swatch xong bộ son này thì môi Sa đã sưng vù cả ngày dài luôn đó. Màu son số 9 Shiro là tông hồng đất lạnh. Màu này khá là nhạt và nữ tính nhưng mà đồng thời cũng khá là kén da. Với chất son này thì khi sinh hoạt son chỉ để lại dấu môi rất nhạt khi mọi người uống nước thôi. Ăn uống son sẽ trôi đi một ít để lại lớp màu tint bám chặt vào môi bền cả ngày dài. Thậm chí ở khâu tẩy trang, Sa dùng dầu tẩy trang chuyên dụng cũng phải kỳ cọ một hồi thì son mới ra được một ít ý. Nếu bạn cần một dòng tint bám khủng thì nhất định phải thử dòng son này nha. Tuy nhiên thì độ bám này cũng phụ thuộc vào màu son nữa. Với các màu nhạt như là màu 8 và màu 9 thì độ bám cũng chỉ ngang tầm các dòng tint thông thường thôi. Màu son số 10 Dolce Rose là sắc son đỏ hồng trầm lạ và quyến rũ. Đây là một màu son tông lạnh, cho nên là Sa nghĩ dùng vào mùa đông thì sẽ hợp hơn là mùa hè. Sa đã vừa swatch và review xong cho chị em set son Kiss My Moss Tint của Nature Republic rồi đó. Với Sa thì bản son tint này rẻ và đáng mua, chị em mình thấy sao? Video ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Sa cảm ơn mọi người đã xem hết video. Đừng quên nhấn nút like và subscribe channel của Beauty and Yaway nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye, bye bye.